ý nghĩa của những cái tên server Minecraft mà có thể anh em chưa biết. Phần 1. 3F càng chơi càng khét. Hero MC càng chơi càng bị chê. Lucky VN càng chơi càng men. Hai pixel càng chơi càng rồ. My man càng chơi càng phèn. Và ok, à chết nhầm bên này. Ok, thì vừa nãy mình đã cho anh em thấy những ý nghĩa của các server. Và anh em có biết những tên server nó khác nữa thì hãy bình luận cho chúng biết nha. Và thì video này chỉ đu trend và không có khịa bất kỳ server nào nha anh em. Để chúc anh em xem một xem video với một cái tâm trạng vui vẻ. Ok, thì chúc anh em một ngày tốt lành. Chúng subscribe nhanh không nếu mình sẽ bắn hết đống con dân làng này. À không subscribe được luôn. Chú chỉ nói đùa thế thôi. Mong anh em subscribe và like cho mình.